Xin chào các bạn, hôm nay Bonature sẽ hướng dẫn các bạn làm lip sub tẩy tế bào chết cho môi. Đầu tiên những nguyên liệu bạn cần có là 12g bơ xay, 7g sáp ong vàng, bạn cũng có thể thay thế bằng sáp ong trắng, 25g mật ong nguyên chất, 20g dầu dừa và 20g đường vàng. Chúng tôi chọn đường vàng vì đường kính của hạt đường thường to và có thể dễ dàng lấy đi tế bào chết của môi. Tuy nhiên bạn cũng có thể dùng đường trắng nếu muốn. Về dụng cụ, chúng ta cần có thìa inox, cốc thủy tinh có thể chịu nhiệt, cân điện tử, máy đánh trứng, lò vi sóng. Nếu không có lò vi sóng, bạn có thể thay thế bằng phương pháp chưng cách thủy. Găng tay y tế để đảm bảo vệ sinh trong quá trình thực hiện. Hũ đựng, nhãn dán. Và cuối cùng là bạn cần có cồn 70 độ để vệ sinh tất cả các dụng cụ thực hiện. Chúng ta bắt đầu thao tác nha. Đầu tiên chúng ta sẽ vệ sinh dụng cụ bằng cồn 70 độ. Bạn vệ sinh tất cả các dụng cụ dùng trong quá trình sản xuất. Kể cả hũ chứa bạn cũng cần vệ sinh thật sạch sẽ. Bây giờ chúng ta sẽ cân nguyên liệu. Đầu tiên bạn cần có 7g sáp ong vàng, tiếp theo chúng ta sẽ bỏ 20g dầu dừa, tôi đã có 20g dầu dừa. Chúng ta sẽ cho hỗn hợp này vào lò vi sóng. Các bạn đun ở nhiệt độ trung bình thấp trong vòng khoảng 2 phút. Sáp của chúng ta đã tan hoàn toàn. Như các bạn thấy, sáp đã tan hoàn toàn. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục bỏ 12g bơ xay, bạn sẽ dùng máy đánh trứng để đánh đều hỗn
hợp này lên. Các bạn thấy do dầu còn nóng nên bơ tan rất nhanh. Chúng ta sẽ chờ cho nhiệt độ hạ xuống một chút và tiếp tục bỏ 20g rang mật ong nguyên chất. Tiếp tục đánh hỗn hợp này lên. Bạn quay cho đến khi thấy hỗn hợp của mình nguội. Lúc này chúng ta sẽ bỏ đường vào. Chúng ta không bỏ đường quá sớm bởi vì đường có thể bị tan trong hỗn hợp, nó không còn khả năng tẩy tế bào chết cho môi nữa. Chúng ta cần 20g đường cát. Lúc này bạn chỉ dùng muỗng để khuấy nhẹ hỗn hợp đường của mình lên. Chúng ta sẽ không dùng que đánh trứng nữa. Lúc này nếu bạn dùng que đánh trứng thì đường sẽ rất dễ bị tan ra và không còn có khả năng tẩy tế bào chết cho môi được. Với công thức này chúng tôi hoàn toàn không sử dụng phẩm màu, không sử dụng hương liệu. Sản phẩm này tuyệt đối an toàn với tất cả mọi người, kể cả phụ nữ có thai và trẻ em. Và khâu cuối cùng các bạn sẽ bỏ vào đồ chứa. Và dán nhãn nha các bạn. Chúng ta đã hoàn thành được hũ lip súp tẩy tế bào chết cho môi 100% thiên nhiên và không có hóa chất. Chúc các bạn thành công.